Thôi, tầm này intro cái gì nữa? Tầm này bỏ qua intro luôn. Tầm này không có intro gì hết nữa. Skip nhanh. Ôi, để mình mở cái đâu rồi cái web đâu rồi? Đây. Không, không phải là hết intro đâu mà là mình skip intro luôn đấy. Tại vì cái intro của mình nó hơi dài nên là thôi skip luôn. Rồi, bắt đầu nè. Ơ, offline. Sao lại offline? Ơ kìa. Ơ, ủa alo. Đừng nói mấy ông này đang coi World Cup xong rồi quên like đấy nha. À lên này nè. Investigating the area and have already figured out all the plans for the event. Of course, I can tell you all the details. We're practically family. Nhạc rất I'm là Max Inazuma Middleman, luôn. and this is the Genshin Impact version 3.3 special program. Let's roll the version 3.3 trailer. Rồi, hello anh trai. Vậy là đợt này là phiên bản sẽ là ở bên Inazuma rồi. Sẽ không phải ở bên Sumeru nữa. So please, be sure to exercise caution. How was that? Were you scared? Nếu mà nhìn sơ qua cốt truyện với nhìn sơ qua trailer thì đợt này các bạn sẽ biết là chắc chắn có con Ito được rất chắc chắn có con Goro luôn. Yomiya thì mới đợt vừa rồi nên là chắc chắn sẽ không có đâu. Ai đây? Jester, I have completed the task you gave me. From this day forth, Balladeer and Kabukimono will cease to exist. Did you really think you would be able to see through my plan? Môi chè bị ăn đập ở bên Sumeru nhiều quá, giờ về lại bên Ina sống. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. Wanderer. Để tắt chat cho nó đỡ bị che. Squall and Fury. Tự nhiên mình không muốn roll con này đâu nhưng mà nhìn mấy cái trailer kiểu này nhìn ham quá à. Thôi cùng lắm đi mượn ạc vậy. À đây. Tarozen của mọi người đây. Support hệ phong. Con này trước khi được ra mắt official bị nerf khá là nhiều. Bị nerf cái khả năng hỗ trợ cho bộ hệ phong khá là nhiều luôn. Nerf từ cái giảm kháng phong cho tới tăng sát thương nguyên tố phong bị nerf hết luôn. Ê, cốt kìa. Bữa nay cốt nhanh thế. 8 A R A U 6 F N B N P V. Đấy, cốt đấy các bạn. Để mình ghim code vào trong Discord cái. Ôi chết cha, bấm lộn. Rồi, xóa cái này đi. Xin phép mọi người, mình vào mình nhập code phát. And welcome to the Genshin Impact version 3.3 special Rồi, program. đợt này là Lumin I'm your mọi host, người Sarah đợt Miller này Cruz, the voice of Lumin không phải là in Genshin Ether dẫn Impact. chương trình And rồi. today I'm joined by Đợt này Lumin dẫn Max, rồi. the one and only middleman voice of the one and only Arataki Ito. And I'm Patrick Pedraza, voice of the Wanderer.
But up until now, travelers have only known me as Scaramouche, and everyone's been Đây battling dừng me in lên the ghim game. dùng cái link Yeah, lên that's giúp phân. true. But to be fair, it's a really cool fight. Đa không có tay. Yeah, I know. Ghim hỏi Anyway, phát. I'm super excited to have the chance to share some upcoming content with everyone. What did you all think about that trailer? Okay, so I definitely saw Irminsul in there, and I am really excited to find out more about it. Yeah, that trailer had everything. It had everything. Đợt It này had, thứ nhất vừa không có ý thơ, action. vừa It không có had cả drama. lôi thần luôn các bạn. It was lighthearted Cái in bữa hôm places, trước chúng ta but thấy dramatic. lôi thần được xuất hiện trong Yeah. preview đúng không? Mà đợt này Dude, đấy I'm có lôi just thần super luôn. stoked for everyone to see Cũng lừa. Scaramouche's like backstory. I'm super excited about it for reals. Heck yeah. Well, speaking of that, following the story's development, Scaramouche is still in Nahida's custody. So I bet the question everyone's wanting to know is how he'll become the Wanderer. Yeah, lôi for thần sure. bên phiên bản And Trung there's Quốc à? quite a story behind that. Không, nhưng mà mình If muốn you're nó ở bên phiên bản interested, chính. then be sure to play through the Archon Quest interlude chapter in version of Genesis. There is so much to learn in this quest, so I hope everyone checks it out. Oh, come on, man. You can't just leave everyone hanging Em like một that. công nghệ How about thôi some tự ghim. hints? Come on, please. Please. All right. How can I say no to a cute chibi-ito? You can't. Here's a little preview from the quest. Cây này cái cây này khá là giống cái cây bên Long Tích Tuyết Sơn đấy các bạn. Nếu mà các bạn để ý cái thiết kế cái phần rễ thì khá là giống cái cây chịu lạnh ở bên Long Tích Tuyết Sơn luôn. And most of the information we have now is just from people filling the gaps with their imagination. At least that's what they thought. Well, they guessed right about one thing. Tatara Suna was sabotaged. Oh, Pretty rad. Ồ, nhiệm vụ ma thần. Wait, why are they talking about Tatara Suna? I guess we'll have to see. Interlude chapter. It is interesting though to see the Nó giống kiểu Traveler, một cái Nahida chương đệm and nhưng mà kiểu Scaramouche dạng mới all á. together so peacefully like that. Yeah, but Inversion in of this Genesis. interlude chapter, Nahida will task the traveler and Cái Paimon phiên bản này with giống keeping kiểu an phiên eye bản on chuyển giao Scaramouche ấy. while we go Nó with him into cũng không phải là Irminsul chương in lãng khách đâu search mà of khả some năng nó sẽ information. là một chương mới hoàn toàn luôn. Interesting. So obviously Nahida must have some reason for deciding to keep Scaramouche around. Oh, yeah, totally. And I'm liking Scaramouche's new style. Ooh, dude's looking sharp. Heck yeah, always. No, right. And at this point, he's known by a completely different name, the Wanderer. I love that name. Okay, so I know I'm not the only one who's curious about what happened. I mean, it looks like he's really changed a lot. Yeah, for sure. But I'm afraid that's all we can show for now. Travelers will have to experience the story for themselves in-game. I mean, it's better to explore the storyline without too many spoilers, right? True. Yeah, I guess you're right. Okay, we'll leave the rest for travelers to discover themselves. Không, cái nhiệm vụ ma thần này The nó sẽ Wanderer không liên is quan also tới going ấy to be a đâu. new playable character in version 3.3. Cái nhiệm vụ ma thần đợt này nó let's sẽ talk không about liên quan tới nhiệm vụ ma that. thần I'm sure cũ. many of our Nhiệm vụ viewers ma are thần cũ là curious chương about 3 his tới màn talent. 5 là hết Heck rồi. yeah, sure thing. Let's have a look at the Wanderer in Còn đợt này combat. nó không phải là nhiệm vụ ma thần của Sumeru nữa. There's no need to exchange pleasantries. It's rather pathetic to force a conversation. 3.3 có map mới không? Just to Tí nữa occupy xem là biết. silence. The wind rises. Bow your head. Sau khi bị các vị thần All right, man. Patrick, you're up. Help introduce the Wanderer for us. Sure thing. The Wanderer is a catalyst user and Đùa has an nhau à? animal vision, Man. so he uses wind blades to perform ranged normal attacks. Wait a second, wind blades? Not the same as Cleo the vào mặt người chơi Traveler's luôn. wind blade, though. Okay. So, as everyone probably already noticed, the Wanderer can hover in the air when he casts his elemental skill. Upon using his elemental skill, he will first deal AoE damage before leaping into the air and entering a hovering Nói chung là state. cái con So, Wanderer while này sau khi hovering, bị the Wanderer's normal các vị and thần đánh charge đập nhiều quá attacks will giờ be converted into Kugo, Fushudan, trở and về nguyên trạng rồi. Kugo respectively. The damage they deal and their AoE will be increased. Their damage will be considered normal and charge attack damage, respectively. Also, Kugutofukai will not consume stamina, and he can remain hovering for a certain duration. That's so awesome. He can fly. I know, right? But he can't stay hovering forever.
While hovering, the Wanderer constantly consumes Kuguryoku points to maintain his Nhìn hovering bay bay state, ngầu ngầu nhỉ. which is the blue meter you Bật see on E the lên xong rồi screen. lướt đi, nhìn Even ngầu if vậy. he doesn't move or Con này mà đi attack, farm nguyên liệu thì đúng hovering chuẩn will bài still luôn. consume Kuguryoku points. Okay. So this mechanic Lại works bảo a sai little đi. differently than our typical stamina meter. There are many possible actions the Con này Wanderer mà can kết hợp với thảo perform thần đi while farm nguyên liệu hovering đúng in the bài air, luôn. which all rely on Kuguryoku points rather than stamina. So, for example, sprinting mid-air will consume additional Kuguryoku points to accelerate mid-air, and holding the sprint Ơ kìa. Ơ kìa. Trick ơi. Trick à. Trick ơi, Trick à. Đừng làm vậy chứ anh will bạn. cause Được rồi persistent nè. Kuguryoku point consumption. Hovering height. Ủa? Of course, running out of points will end his hovering state. Oh, À, được rồi, okay, được rồi, được so rồi. travelers will need to plan their actions while hovering. Exactly. So, with his talent, Jade Claim Flower, when casting his elemental skill, if it contacts Hydro, Pyro, Ê, hình như là nó có Cryo, cái or thiên phú Electro, gì mà nó có that thể khuếch instance tán được of lâu the lâu skill các bạn will có để ý receive a không? corresponding nó buff nổ cái đoạn vừa đấy depending on mà which đánh hai con element bóng was ma ra đó. contacted. So, Đánh- for example, Đánh hai con increasing bóng ma his mà nó nổ một cái Kuguryoku vùng points cap, AoE màu attack, màu tím crit xung quanh á. rate, or Đó thấy restoring không? a set amount of Đó energy bây giờ thì cái upon vòng màu băng hitting này. opponents with a normal or charged attack. The Wanderer can have up to 2 different kinds of these buffs simultaneously. Ooh. Ờ. Oh, look, check Đây that đây đây out. thấy không? Part of the Thấy halo không? Đó behind him nó changes tỏa color đó thấy depending không? on the Đó. buffs you get. So travelers will be able to easily understand what effects Nữa. the Trời ơi. Wanderer currently has. Đừng có lag I nữa. like that. It's helpful and still looks really cool. Yeah. So after Ông nào đang coi ông đã tắt đi ngay unlocking mà. another Đang coi talent, Gales of review Reverie, Genshin mà. when Tầm the này World Wanderer Cup gì is in nữa. a hovering state, if his normal or charge attack hits an enemy, there is a set chance to gain another buff effect, allowing him to sprint mid-air without consuming Kuguryoku Đây đây thấy không? points. Đó. Đó, lâu lâu nó tỏa ra một cái vùng This màu xanh buff xanh effect thấy không? will fire wind arrows À tím đó. to attack the enemy. Ooh. Oh, dope. I'm sure extra buff effects like that will go a long way for players when they're in combat. Yeah, for sure. And if you've noticed, there is a colorful aura of light around his body to indicate when that buff Ủa sao effect đoạn is này giống cái triggered. đoạn vừa nãy vậy? That's pretty cool. I love all the detail they Giống put giống cái into đoạn the vừa nãy sao nó lặp lại nhỉ? Alright, this brings us to the Wanderer's elemental burst. Yay! So, check this out. Upon unleashing his burst, he compresses the atmosphere and stomps it down toward the enemy. So, travelers should note that if the Wanderer is in a hovering Cái state tự nhiên when he mình nhìn unleashes cái his chiêu mà burst, nó giơ chân nó then the đạp này, hovering giống cái state chiêu will phân end chiêu and thiên he hạ will nhỉ? begin descending after the burst is completed. Ở trong một vài cái This chuyện gì đó stomping nó cũng có một cái animation kỹ is a năng gọi little là aggressive. Yeah, but it's giơ cool. chân lên trên là trời I xong know, rồi đạp and it xuống actually nó gọi fits là his phân chia thiên character. hạ. Yeah, I can't help but Nhìn agree. khá giống. Wait. Let's not forget about the exploration talent. Ah, yes. This is an interesting one. Chấn mới của The nó này. Wanderer can decrease the mora required when ascending bows and catalysts. Hey now, you can never complain about saving Mora. Ta lần alright? effect là giảm 50% nguyên liệu, à là Alright, giảm now that 50% we've seen cái the Wanderer, let's move on to the next số new số character. Mora cần thiết để Are đột you phá ready? cung với I'm pháp khí. ready. Yay! What did you say? Oh, I'm old now, so every other phrase escapes my ears. Try calling me Madam Farozan, and I'll see if I can pick that up. Con này mơ hẳn ra ngôn ngữ của ấy luôn. Mơ hẳn ra ngôn ngữ của Tây Vát luôn. What is it that you would like to learn more about? Different forms of pressure-based Lăng puzzle kính. mechanisms? The base layer design of elemental monuments? Huh. Wait. Did you forget to call me Madam Farozan just now when you asked your question? Whoa! What? There's nothing wrong with being afraid of thunder, even at an older age. Oh, she sounds gosh. sassy. Yeah, and smart too. Nói thẳng ra thì mình cũng không You muốn seem roll so con awesome. Skara lắm đâu, nhưng mà mình hy vọng là Skara sẽ đi chung với lôi I thần know her để làm design sao is để mình so có thể cool and really roll banner lôi detailed. thần, mình I love lấy it. luôn cả Sara và lấy luôn even cả though she con looks super young, she's Faruzan actually này an luôn. old Chứ person. Like, tình hình mà con này mà đi lệch với lôi thần là Well, cút đấy. she's not that old. I Oh, don't know, could right. have fooled me. Đằng nào cũng phải lấy lôi thần Probably cung still mệnh, nothing compared xong to rồi lấy luôn cả Star Sara cho lên C6 để chơi hyper carry sau này, với lại lấy luôn cả con này đi cho tụi hệ phong nữa. Okay, you know who I meant.
chứ bây giờ nó tách ra nghe hơi chua nhỉ. Tí nữa chờ banner thôi chứ biết sao giờ. Right, yeah, no, and speaking of age, isn't the traveler's age also kind of mysterious? That's true. It looks like all of our characters are intriguing. But it's safe to say that Faruzan is way older than most people in Teyvat. Faruzan works in the Academia's Haravatat Darshan and has been a hairbod, which roughly means mentor, for over a century. So I bet everyone out there is wondering if she's also some kind of creature blessed with long life, you know? Like Klee? No, she's actually Nên just lấy your C4 regular thành typical C6 human A being. hay Well, maybe not thằng con à? Lấy A About ngon hơn chứ lấy 100 thằng con years làm gì. ago, Faruzan was an undisputed Tính là thằng genius, con nó cũng không mạnh traveling bằng all around bà mẹ Sumeru and đâu. solving many puzzles and mysteries. The notes she left behind eventually became the basis of mechanical research for later generations. Whoa, she sounds pretty amazing. Ito với Ayato trong banner thì doanh thu chắc kém mà. Cũng chưa chắc đâu các bạn. Tại vì nếu mà nó để banner mà con Skara với con lôi thần mà chung với nhau thì banner này nó hủy diệt quá. She eventually solved the puzzle and was able to finally return to Sumeru. Nhưng mẹ C4 à, nếu mà C4 rồi thì thôi. C4 rồi thì lấy qua con khác đi chứ lấy C6 lôi thần đâu làm gì đâu. Wait. So that's how she's been a hairbod for over a century. Yeah. C6 Ito với Ayato nào hơn à? She still has the pride of a scholar in her C6 heart Ito and is chơi a nhàn very hơn. talented person. It's C6 just that Ayato after thì being vẫn phải có separated đồ. from the world for so Với lại phải có long, support đi chung she's kìa. kind of fallen behind the times now. Oh, hey, I get what you mean. She was once a Thường proud thường ai researcher C6 in Ito a thì niche C6 field Goro that chắc là had đúng become không? unpopular after 100 years. Xong rồi đi kèm So, giống Lia Bedo is nữa. she Đúng still kiểu đội hình hủy diệt luôn. dedicated to her field? Yep. Kiểu vã And bot she tới also chết. tries using her old age as a means Ito of cứ bật drumming quy up lên xong rồi nó support đứng for nó her trọng ideas. kích thôi chứ nó đâu cần phải However, chém thường I lắm gì think đâu. she'd prefer to be Tại vì C6 nó complained có about 50% for không using tố her stack seniority mà. rather than garnering sympathy for her experience of being trapped in the ruins. Yeah, sounds like she's quite the character. I know, right? Okay, so now that we've covered her backstory, why don't we take a look at Faruzan's abilities in combat? Let's do it. Fight, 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 fight. 100 years have passed, yet there hasn't been any change to those dumb rules at the Được Academia. rồi, không ai có... Nhìn giống Miku Share nhỉ? them with me. Miku chuyển thế qua Genshin. Have fun with this gift. Lại bảo không giống Miku đi. Momo tội tóc hơi ngắn tí, tóc dài dài ra tí thì giống hệt luôn ấy. Yes, there's so much geometry. And Shit. I took geometry. It looks so cool. Yeah. So Faruzan is an animo character, and she wields a bow as her weapon. Her normal attacks are the usual bow attacks you'd expect from a bow user, so there's not too much to say about that. But her skills are where things get interesting. Her elemental skill deploys a polyhedron that deals damage Bật E lên to là enemies. trọng kích là sẽ nổ hay là sát thương à? Skill, her next aimed shot will become a special attack that creates a vortex, pulling nearby objects and opponents in. Oh, nice. So she can clump enemies together. And there's Nó nổ also xong rồi nó another hút. thing about her special charged attack. It will create a vortex effect at its point of impact. Đúng And if rồi. the attack hits Vậy là an giống enemy cái E của or ally Sukro member, nhưng mà mỗi tội là phải it'll trọng kích. apply a mark and create a Nhìn vortex nó cứ after a kiểu short rườm delay. rà nhỉ. Okay. So it looks like there'll be a lot of potential. Thay vì uses Sukro for chúng this ta bấm attack. E, con này chúng ta phải bấm E Travelers xong rồi will chúng have ta to trọng kích. experiment with it and see what they come up with. Yeah. Nhưng mà mỗi tội là cái này chúng ta có thể chọn được vị trí khá là hay. Đó, đúng không? Cái này, đúng rồi. Cái này thì chọn được vị trí chơi khá hay. Có hút được bom không? Hút được. And the arrow will reduce the target enemy's animo resistance. In her elemental burst, she deploys a dazzling polyhedron and releases a whirlwind pulse. Throughout its duration, the dazzling polyhedron will continuously move along a triangular path. Once it reaches each corner of that triangular path, it will unleash one more whirlwind pulse. Yeah, one minute she's here, the next she's... Mẹ cái chiêu quy này hơi lừa nha. Cái chiêu quy này mà gặp mấy con boss mà nó kiểu di chuyển nhiều là chiêu quy này kiểu phế luôn á. Gặp mấy con boss mà nó cứ lặn giống kiểu như là mấy con mạng xà di tích là chiêu quy này. Anyway, let's hear what Đi bụi. effects these whirlwind pulses have. Sure. When the whirlwind pulse hits opponents, it Được will cái là nó decrease bay their với lại nó animo đấy thấy không? resistance. Đấy. It will also apply an animo damage buff effect to all nearby party Nó members. thấy không? when Đó, used. bị hụt đấy. Travelers should note that the effective range of this buff is Chiêu quite chiêu này large, đánh đông and thì it's not ok just chứ còn chiêu within này the đi đánh whirlwind boss pulse nhìn hơi itself, phế. So there's no need to go chasing the polyhedron.
After unlocking her talent, Lost Wisdom of the Seven Caverns, when a team member uses normal, charged, or plunging attacks, elemental skills, or elemental bursts to deal anemo damage to an enemy, the damage will increase based on Farazan's base attack. This effect can only be triggered once for a certain duration of time. Oh, so it seems she'll be the solid support. Yeah. Totally. Nhìn chú Quy cái khả năng chọn vị trí nó hơi dở hơi nhỉ. Nó giống kiểu như là nó chạy theo một cái hành trình được định sẵn luôn. Her exploration talent reflects this. And she gains more rewards when dispatched on a Sumeru expedition for 20 hours. Tăng thời gian lên 20 giờ. Nhưng mà bù lại sẽ thêm 25% nguyên liệu đạt được từ việc đi thám hiểm. So, the big question is, when can travelers expect to get these new characters? Nói chung con này lấy vì nó hỗ trợ với lấy vì nó xinh thôi, chứ còn nếu mà ai mà không chơi hệ phong, ví dụ như ai mà không lấy The Wanderer and Arataki Ito will be available via their own event wishes. Farazan will also be making her debut in these event wishes. In the later part of version 3.3, ui, lôi we'll thật be với Ayato seeing thật rerun à. event wishes for both the Raiden Shogun and Kamisato Ayato. And last but not least, vậy là deck có Yola rồi. Vậy là deck có Yola Yola rồi. Deck có Yola. Nhiều ông đang mong chờ Yola lắm. So travelers should be sure to check out the corresponding domain. Woo! More artifacts! All right. I hope travelers will have fun experimenting and trying new combinations. 40% với Yeah. Okay. 4 đúng rồi, bị nerf rồi, đúng rồi. Bị nerf rồi. Cái bộ bên dưới bị nerf rồi. Sounds good. Mà thôi không sao, nó vẫn mạnh. Woohoo! Bộ bên trên thì được tăng, nhưng mà bộ bên dưới bị nerf. NS 8D 8B D6E PS 77 Z. Để mình thử nhá, coi bấm được không. Ok rồi, copy link này quăng cho mọi người này. Cái gì đấy mà nó ra cái tin nhắn gì đấy, ghê mà. Để mình paste cái code lên trên đây cho các bạn nào mà các bạn bỏ lỡ. Đấy, code đấy các bạn. Welcome back to the version 3.3 special program. Okay, Patrick, what do we have next? Sự kiện chính phiên bản 3.3. Covering the upcoming events for the new version. That's right. We've already mentioned the Test of Courage event, and I'm sure plenty of you were wondering about that, so let's start there. Aha! You must be here to participate in the Test of Courage. I can already see a dark aura surrounding the two of you. If you carelessly go running into the event, all it'll take is one little misstep, and the darkness will swallow you up. Nói chung là banner cái banner nhân vật mình roll tầm 6 mấy lần rồi ấy, nên là giờ mà quay mình sợ nổ luôn cả môi chề. Nên là thôi mình sẽ nhịn tới lôi thần các bạn ạ. Chứ nói thật là mình cũng không muốn lấy môi chề đâu. 1. Welcome to the Test of Courage. Enter at your own risk. That was pretty interesting. Yeah, I mean, it is a test of courage, so I'm sure there'll be some scary stuff going on there. I ain't scared. Anyway, to successfully clear this event, we'll be Nói chung là sẽ có một cái kiếm đơn. Nói chung cây kiếm đơn này cũng xài tạm thôi, chứ cái dàn vũ khí event sau này nó cứ kiểu dở hơi thế nào ấy. Được một vài cây thôi, ví dụ như cây con thoi chu sa dành cho Abedo. Lại còn cả cái trò này nữa, man. During the game, travelers will be able to trigger elemental reactions to break bricks more effectively. Giống kiểu cái trò pinball hồi xưa. Yeah, we can control the character to move the bar. When the character we're using is either pyro, hydro, cryo, or electro, dùng hàn phản ứng để ấy luôn, hay phết. will be applied to the bar. By switching characters, you can change the element of the bar.
Okay, all the pieces are falling in place Nó hơi now. giống giống trò The pinball đấy. bar can infuse a certain element, and the blocks also have their own elements. So causing a skill ball of one element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? Mấy ông chơi Yeah, game you gà nailed thế. it. The bar will add the Thế mà cũng element hụt được kết quả kia. corresponding to your character. Besides triggering reactions the way you just mentioned, if a skill ball is already infused by an Đây element hụt and kìa, it má hits the gào. bar, it will Gào also vãi trigger đạn. a reaction, causing the skill ball to have some additional effects. When preparing your team, you can equip modifiers to Không mà tính receive ra nó làm various mấy này buff hay nhỉ? effects, which will help you Hay. successfully clear the Hay challenge. phết. Oh, nice. Also, when there are less than a certain amount of bricks on the board and the ball lands another hit, the bar will unleash fireworks. Whoa, cool. Yeah. Nếu mà không tính tới cái quả bóng bật nảy kia thì nhìn khá khá giống kiểu cosplay game chiến cơ huyền thoại, giống kiểu mấy game bắn máy bay á. A bonus attack. Oh, Yeah. sweet. Đấy mà tự nhiên nó lại có cái nó có cái quả bóng xong rồi nó lại có cái thanh kia. Equip the appropriate Thì modifiers lại giống and pinball. use different elemental reactions to break bricks and score more points. Ừ ha, And then đúng rồi. travelers will Còn be còn able cả to thất thánh use triệu the hồi nữa. points to exchange TCG á, rewards in the event vẫn shop, chưa thấy correct? giới thiệu. That's right. Also, travelers will have the option of teaming up and playing the event together in co-op mode. Oh, looks like a lot of fun. Yeah, super fun. Yeah, in addition to this minigame, the Test of Courage storyline will also contain more challenges. Travelers will even Nói chung have là a nhìn chance event to cũng meet with hay. some good friends again. Mà không biết So be sure to check out this new event. cụ thể thì nó như Alright, thế nào. let's move on to our next event. Okay, so next up, we have a race event called Across the Across Wilderness. the Your objective, the collecting white. balloons. Rồi. Ooh, I don't know. Cuốn theo Seems chiều like gió. the Wanderer's abilities might come in real handy here. I know, right? So, in this event, each stage will have wilderness balloons scattered all around. Travelers will need to find as many wilderness balloons as possible within the time limit to earn increasingly better rewards. So, during the challenge, travelers will be able to utilize their character's skills and talents. So, it'll be Thế mà important sau to event assemble đợt này the lại có right cả bên team Inazuma lẫn depending on Mondstadt. the traits and terrain of Kiểu the ảo ảo challenge ảo. area. Oh, interesting. interesting. Yeah, so travelers can Còn con also thuyền use ngôi sao something chết called chóc a này. wilderness compass to obtain various buffs, which include enhanced jumping capabilities, increased movement speed, or unlimited stamina, etc. Ooh, cool. However, you can only claim one buff during each challenge. You must consume blessed energy to use the compass and gain the selected buff. You may charge the compass up by Vậy lâu lâu nó cứ lắc wilderness lắc giật giật balloons gì. or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always wait for the compass to passively charge over time. Yo, this event looks pretty crazy. It's almost like watching parkour. Yeah, there are two different kinds of wilderness balloons in these challenges. The first is harvest balloons, which will increase the overall progress of your search for wilderness balloons. The other kind is sonar balloons. Mà các bạn có which để ý will một điều cause á, several là cái đợt harvest balloons mà to appear around you for a set amount of time. cái đợt mà So there will Zack be Aguilar 5 mà stages dẫn available for this event, and dẫn mấy cái mấy cái preview này là ông nói nhiều lắm nha. Thế nhưng mà đợt này Sarah nó hơi ít, hơi ít, đúng không? Nãy giờ toàn thấy ít tôi môi chế nói chuyện mà Sarah lâu lâu chêm được vài câu same. mà. Okay, let's move on to our next event. Everyone's favorite game of hide and seek is back with the Win Win Chase Chase. event. And Rồi. of course, this is Thì going to event, be another trốn co-op tìm event, này. and I for one am super excited for it. There's nothing like a good co-op. Many of you might already be familiar with this event by now, but there have been a few changes. Let me introduce what travelers can expect to see this time around. We can probably skip some of the basics this time. You know, players either hide or seek. Nói chung là cái đợt mà Okay, mấy wait mấy a đợt second. trốn tìm There đợt trước á, actually might be some new travelers out there mình nói who've thật với never các bạn là các seen bạn this cứ event trốn trên before. mái nhà xong rồi cái lúc Why gần don't hết you giờ start á, with các some bạn of the bay basics? xuống là xong, game là Good dễ. point. Okay, let's start at the beginning then. This is a Lại là địa điểm game with cũ a long này. history in Chỗ này ở Monster. Khây Sách Trang Travelers này. will be split into two different sides. The rebels. Nói chung chơi trốn tìm này chơi dễ lắm. You will need to use skills and master the art of hiding or chasing down others to win this event. The goal of the hunter Chơi với is to viewer rồi bị capture đá all stream the á thì rebels while the rebels che màn hình đi. run or use other means to keep themselves Che màn from hình đi, being mình caught còn by mình the voi hunter. thôi. Okay, that's straightforward enough. So, what else you got for us? Well, Mình nhớ ở some khi thấy trang này travelers nó may có cái remember chỗ playing as mà the rebels and cái getting các bạn caught early in the ấy thành game. con người rơm, các bạn Once chui lên that trên would cây á. happen, all you could do was spectate and Nhìn watch ảo the lắm. rest as the others continue playing. But this time around, once you're caught, you'll still be able to participate in the match Bạn đã bị even in bắt. observer mode. Ooh.
Yeah, it's pretty cool. Once you're in observer mode, you can't be Biết trốn nhưng không seen biết by tím à? other players and Thực will ra receive game này nó có một illusory vài chỗ để trốn thôi, boosts. nên là nếu mà những ai mà This quen map rồi skill thì will dễ allow lắm. you to place a random beacon to confuse Mà the chết rồi hunter. vẫn tạo được vật If fake your kìa. beacon successfully tricks the hunter Chết rồi and vẫn is tạo được vật fake. destroyed, Má, then the ảo thật. hunter will suffer an obscured vision effect. So even after Vậy là you've đợt been này nó có captured, cải tiến you so với can đợt be cũ á, like là a đợt little cũ là goat khi sau là trying sau to khi help các bạn your chết xong là các teammates bạn by chỉ jumping chạy them vòng vòng đấy thôi. That's pretty fun. Chứ còn đợt này các And bạn at chết xong là least các you bạn won't vẫn have tạo to vật sit fake there and được. just watch Kiểu the kiểu rest giúp of đồng the đội match chiến thắng á. anymore. Đó theo. Exactly, but what does the hunter get this time? I mean, we gotta keep it fair. Some new windward arts have been added for both the hunter and the rebels. The hunter will now be able to use the hunter's net. This net can be thrown and will remove any rebel disguises within its range, and will notify the hunter Ủa là that a sao? rebel was detected. If À, a beacon is caught in the net, it will be destroyed, and the hunter will not suffer from obscured vision. Nice. So I guess if you love playing Hunter, you'll probably cái love tính năng này là this. sao? Oh yeah, you definitely should. The skill rebels used in previous versions of the game to place beacons can now only be used by players in observer mode. However, Chưa- the rebels chưa hiểu cái will bàn be tay able mèo to đó lắm. use an all-new concealing beacon skill. This skill will allow you to deploy a beacon for a Thay thế set kỹ năng đánh duration thường. and remain invisible while you're around that beacon. All players, including your rebel teammates, will be unable to see you while you're invisible. À, để vào trạng If thái the tàng hình. concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter will have their vision obscured for a short time. Sounds pretty fun, huh? Yeah. Yeah. So even if you end up being captured tàng by hình the lâu thế. hunter at the start of the game, Trời, you'll tàng still hình be hết able to game luôn. participate and assist your teammates. And did I mention primo gems and other rewards? Ah, the good stuff. So be sure to check it out. Oh, that's awesome. Seriously, I can't wait to play with friends. Okay, our next event is a combat-based event. Time for some combat! Whoop, whoop. In a forbidden place warded by dust and sand, mysterious foes have assembled lines of Misty fortifications Đông Nguyên, to stop your Rim coming. of Set. Ooh. Ý, event này là cái gì That's ta? right, a new Nghe edition quen of mà mình Misty không nhớ Dungeon lắm. will arrive in version 3.3. Stoked. Sweet. But this time around, there will be a Nếu không nhầm thì là total of event 7 mà có trials thẻ with bài gì different vậy. themes awaiting Mỗi lần you đánh in the xong là Misty nó sẽ Dungeon. cho Each has a different ley line 5 hay là 3 cái thẻ disorder, bài gì đó để and travelers will chọn have to đấy. adjust their teams according to the disorder's effects and the Thử nhân distribution vật of này. enemies. There will also be trial characters for you to select from as well. À không After phải. entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges to collect ancient runes. After collecting power from 3 ancient runes, we can power up the control array and proceed to the final challenge. Also, Đây là event throughout dùng để the khều các trial, bạn roll nhân vật đấy các additional bạn. benediction mechanisms and challenges will appear. Travelers may choose to interact with these to increase the ley line Cho xài nhân vật dùng disorder's thử thôi, chứ effects đếch or cho revive xài and nhân vật heal của các your bạn. team. You know, if it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different. So Ấy, be nhưng mà sure nói to chung là check the event này là objective event dùng and để khều aim nhân for vật. that while proceeding. Khều các In bạn roll, terms of rewards, cho các bạn chơi thử, các bạn travelers ham can xong rồi look các bạn forward to winning vào mà các bạn primo roll. gems and other various prizes. Yes. Ooh, I like prizes. And last but not least, version 3.3 Rồi, nhân đôi địa will mạch, đúng also không? have ley line overflow events. Travelers can look forward to saving their resin and earning more Mora and experience books. Đấy, biết Nice, ngay that's mà. awesome. Nhân And đôi địa that'll be mạch. great for all the travelers out there still leveling up all their new characters. And even if you don't need those Tích từ giờ tới resources 3.4 now, kịp Di Lan không à? always Dư get sức stocked nha. up and have more on hand, am I right? Yeah. So, travelers looking to Nói chung phiên upgrade bản their 3.3, characters 3.4 các won't bạn wanna dư miss sức các bạn this. lấy Di Lan, Yeah, I mình nói mean, thật this is all luôn. good stuff. In addition to Miễn the là new các bạn đừng có version's xài nguyên thạch gì limited được. time À đây events, rồi. version Có thánh triệu 3.3 hồi will này. also be adding a new TCG đấy. permanent game mode called Genius Invocation TCG. Genius Invocation TCG! But before we get into that, 3.3 21 ngày á. Phiên bản 3.3 sẽ trả lại ngày như cũ á. Là một phiên bản 42 ngày đó. Slap that code on the screen! Là cứ một banner là 21 ngày á, là 2 banner là 42 ngày. Code mới này. ET 9SUPNB 765. Sao lại 765 nhỉ? Rồi các bạn chờ tí nhá. Mình nhấn code coi nó có chính xác không. Xong rồi mình paste cái đường link nó lên cho. Ok, code đúng này. Rồi, để mình paste link lên cho. Đấy, link đó các bạn.
Còn ai mà muốn nhập mấy code trước thì nhìn trên màn hình nhá, mình có dán cả ba cái code lại rồi đó. Welcome back, everyone. During our journey into Vat, we've stumbled across several NPCs talking about a game called Genius Invocation TCG. So next, không có đi piết hỏa thì có nên lấy Nhi Lan không à? Vẫn lấy bình thường chứ đâu sao đâu bạn. Nhi Lan đi chung với bọn hệ thủy vẫn mạnh mà. Kể cả các bạn không có hệ hỏa nó vẫn mạnh. But there is actually a legend behind this game. It is said that a young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King had been captured inside. What a name! It turns out that the Crocodile King was King Deshret's viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme. Lại ngồi đọc hướng dẫn sử dụng trước khi dùng hả? Ouch, game over. After being unexpectedly released by the có thể vô gameplay luôn được không? Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks to becoming a legendary TCG player. Nice. Hang on, is it just me or does that kind of sound like the plot to a light novel or something? You're right. It turns out that Yai Publishing House is about to release a hit light novel series based on Genius Invocation TCG. Okay, now this is starting to sound like a plug for Yai Publishing House. Giờ Tuấn nghỉ Nemo luôn này, dạo này mình không có thời gian ấy. But anyway, that's the legend on how Genius Invocation TCG came to be. Though it's probably just a story they came up with for marketing the game. So while you were telling us about the story, I was over here researching the rules to the game. Basically, Genius Invocation TCG is a game where you use a constructed deck of cards to duel against an opponent. The objective is to defeat all of your opponent's character cards. That's right. Also, there are many features and mechanics in the game that resonate with Genshin Impact's gameplay, so it shouldn't be too hard for players to get the hang of. Right, I even saw some elemental reactions in the gameplay. Yup, a constructed deck must contain character cards. And as you might expect, these character cards have a normal attack, Action an elemental phase. skill, and an elemental burst. Nói chung là có thể dùng cả kỹ năng nguyên So tố when luôn. a character card deals elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that element. Then you can switch to a Có thể character dùng card vũ of a khí, different element có thể dùng and use cả their abilities to đồ hồi trigger máu an luôn. elemental reaction. Wait, did you guys notice that there are even monster character cards? Can we even make a deck of, like, just the monsters from the game? You're really getting into this, Max. Heck yeah, I am! I like card games! Who doesn't? So in Genius Invocation TCG, all actions require you to spend elemental dice. Each round, Reroll. both you and your opponent will roll 8 elemental dice. Each of these elemental dice can have any one of 8 Nói chung là elemental sẽ có rút thẻ attributes. bài. Hold Rồi, on, hiểu but hiểu. There's only 7 elements in the world of Teyvat. You're right. So in addition to the 7 standard elements, there's also one called the Omni element. The elemental dice required for a character card to perform an action correspond to the character's element. So, for example, a pyro character cái like gì mà có cả D-Luke cung điện needs các kiểu either chứ. pyro or Omni elemental dice to perform an action. Clear now? Yep, crystal clear. Also, elemental dice can be used to switch characters or play a variety of other cards, such as equipment cards, event cards, and support cards. All these cards create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation TCG, travelers can earn player experience, which will increase your player level. As your level increases, you'll be able to challenge có more cả cấp độ characters này. and NPCs. By completing challenges, you may earn lucky coins, new cards, or other rewards. Được quà, được nguyên thạch. Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or Rồi có you thể can dùng even mấy cái xu unlock đó để đổi mấy dynamic cái thẻ skins bài. for certain cards. Dynamic skins? Those are cards that have moving Nói illustrations, nói chung là các bạn sẽ That's không right. phải nạp. All character cards can Kể cả unlock skin a các bạn cũng có dynamic thể mua skin. được bằng cái xu đó luôn. After Nói chung là các bạn cứ unlocking chơi là that, các bạn sẽ there'll nhận be được a xu cool rồi các bonus bạn animation whenever you cast that character's elemental burst. lấy đổi đồ thôi chứ các bạn And đích phải nạp đồng nào để confident các bạn lấy in your TCG skin hay là lấy skills, you can nhân also vật invite hay a là friend lấy to mấy cái duel. đồ linh ta linh tinh After reaching cả. a high enough player level, you'll even unlock a matchmaking có mode. So có be thể sure to chơi give it a chung try. với bạn bè này, Travelers solo should á, note that gọi playing là against solo your đấy. friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. So you can relax. It's all just for fun. Okay,
That's everything we have for Genius Nói chung nó sẽ có các loại phase gọi là phase roll, là cái phase mà dùng để lấy thẻ bài. Tiếp theo là sẽ là phase mình tấn công, rồi phase kẻ địch tấn công. Nói chung là đợi 3.3 là chúng ta thử nghiệm, chúng ta xem như thế nào. Hình như không làm khán giả để xem được, mình cũng chưa biết nữa. Mà khả năng là hình như là không làm khán giả được. Không, nhưng mà ít ra nó làm tính năng mà cho người ta tương tác được với nhau rồi đấy. Chưa tính năng có off hiện tại dead quá. I know, that's awesome. That's super dope. That's awesome, and I cannot wait. Nhưng mà mình nghĩ là khả năng cái TCG này tới lúc mà các bạn đổi hết đồ trong shop á, hoặc là các bạn lên max level á, là lúc đó là nó lại dead như cái ống chân ca cho mà xem. Nếu mà nó không làm cái gì mà để nó cập nhật thêm thì khả năng là nó sẽ dead dài luôn đấy. Nói chung là các bạn sẽ hứng thú một thời gian đầu thôi, chứ còn một thời gian sau các bạn sẽ chán ngay lập tức. Thẻ Paimon kia, nói chung là nó sẽ có nhiều loại thẻ khác nhau mà. Mình thấy có cả thẻ tấn công, rồi thẻ hỗ trợ, thẻ phòng thủ cái kiểu. Well, I think this is the end of our special program. So Tún rảnh không ấy, hiện tại mình không rảnh đâu, tại ngày mai mình về mình đi đám cưới rồi. Okay, bye. Bye. Nói chung từ giờ tuần sau mình cũng chả rảnh đâu. Hết rồi. Nói chung đợt này hết rồi. Đấy. Nhớ nhập code nha mọi người, nhắc trước rồi đấy. Code này chỉ có tác dụng tới 11 giờ trưa ngày mai thôi. 11 giờ trưa ngày mai mà các bạn không nhập nữa thì hết, lúc đó ráng chịu nha. Rồi, còn giờ mình đi ăn đây mọi người, đói lắm rồi. Mình đi ăn đây, bye bye mọi người, bye bye mọi người. Hẹn mọi người. Mình không biết là bữa nào mình có thể rảnh nữa, nhưng mà nói chung là cố gắng thôi chứ biết sao giờ. Bye bye mọi người, bye bye. Bye bye, mình đi ăn đây, bye bye. Tí giờ stream tiếp không à? Tí nữa chưa biết á. Nhưng mà tí nữa khả năng ăn xong rồi sẽ lên ngồi nói chuyện với mọi người trong Discord một tí nhá. Trong Discord nha. Còn có lên Nemo hay là lên YouTube nữa không thì chắc là không đâu. Lên YouTube lên Discord nói cho nhanh. Ok, mình đi ăn đây, bye bye.